điều tôi tin chắc, dù cho nằm ngay trong cục tình báo Sài Gòn, nhưng nếu không cùng một công tác, chúng cũng không thể biết được sự việc. Và dù cho cùng một công tác đi nữa, cũng chỉ biết từng khâu, từng phần, chứ không thể nào biết toàn bộ. Mấy phút tính toán, phản ứng nhạy lẹ, thành quyết định. Đầu tiên để thăm dò, tôi làm rơi vẻ mạnh bạo, nét mặt tươi lên tin tưởng. Tôi càng tin tưởng cách mạng hơn. Đây là Tân Hoa mà. Như thế này sự việc của tôi càng được xác minh sớm hơn. Tên Đức đứng bật dậy, xô lại sát tôi, chỉ tay vào mặt tôi, gầm lên: Anh đừng có già không? Đấy là tên Hòa. Tôi mở to mắt ngạc nhiên, cầm tấm ảnh, chỉ khẳng quyết: Thưa ông, tôi bảo đảm với các ông đây là Tân Hoa mà. Hàng ngày y đi với tôi, huấn luyện tôi còn lại gì mặc y nữa. Đây là một điểm tình cờ mà lại may. Trước đây khi tôi tả về ông Hòa, tôi thường lấy hình ảnh người cậu họ của tôi, béo trắng, to lớn. Ông là chủ hãng xuất nhập cảng hàng giải Việt An ở đường Hồng Tâm Tự. Ông Phan cũng to lớn, chỉ có điểm khác là tôi tả cậu tôi da trắng, đỏ hồng, hay mặc áo sơ mi trắng, trong khi ông Phan da bánh mực, hay mặc sơ mi caro. Nhưng trong ảnh làm sao phân biệt được da bánh mực hay da trắng? Còn áo sơ mi caro và trắng, có điều khoản nào bắt buộc ông Hòa cứ phải mặc áo sơ mi trắng mãi đâu. Còn tôi chỉ biết cái tên Hòa, tên Phan tôi không biết. Điều gì chứng minh bắt buộc tôi phải biết tên Phan, khi mà trong tình báo với mọi người đều dùng tên giả? Vì vậy tôi cứ khăng khăng hình người trong tấm ảnh là tên Hòa. Điều tôi vẫn nơm nớp lo sợ là nếu chúng đưa ra một tấm hình nào đó giúp tôi biết Cẩn hoặc biết Hoàng công an, lúc đó tôi chưa biết tính sao. Bởi vì từ trước tôi chỉ khai tên Hòa duy nhất là người huấn luyện và đào tạo tôi mà thôi. An và Cẩn, người chỉ cao 1 thước 6 đến 1 thước 62 là cùng. Chúng có vẻ tức tối lắm, nhưng xem ý chúng không làm gì hơn được. Qua thái độ bực tức của chúng, tôi càng yên tâm hơn. Nếu chúng có vài tấm ảnh nào khác, chắc chắn chúng sẽ lấy ra ném vào mặt tôi. Tôi cầm tấm ảnh đưa trả lại cho chúng, mặt tôi đầy vẻ hân hoan tin tưởng. Như thế này, tôi đoán cách mạng đã bắt được tên Hòa rồi, và cách mạng đã xác minh được sự việc của tôi. Tôi rất mong một buổi nào đó tôi sẽ gặp tên Hòa ở đây để thỏa phần nào lòng căm phẫn của tôi đối với y. Tên Đặng cười nhạt, tên Nhuận cầm tấm ảnh, giọng giễu cợt: Bình đeo kính trong, đẹp trai, trông tư cách đấy chứ. Tôi cười: Các ông còn lạ gì xã hội miền Nam nữa. Một anh dốt đặt cán mai nhưng ra ngoài cứ ra vẻ ta đây là sinh viên, là trí thức, tay luôn luôn ôm chồng sách ngoại ngữ dạy con. Hiển nhiên tôi cũng lấy cái nét giả tạo đó. Mắt tôi có sao đâu, vậy mà tôi cũng đeo kính trắng gọng vàng loại 0 độ. Bây giờ nghĩ lại tôi cũng thấy ngượng. Hôm nay chúng tưởng với tấm ảnh này chúng sẽ làm cho tôi tan hoang, hoặc ít nữa cũng phải bục ra một số mạng. Nhưng cuối cùng nếu không giải quyết được gì, chúng bầm gan tiếng ruột. Tên Đặng cọc lóc: Đi về. Tôi về tới Xà Lim, thật hú vía. Như vậy lòng tôi vẫn đầy lo lắng. Tôi hiểu sự việc chưa thể yên được. Phát hiện bị theo dõi ở nhà thờ X. Tôi đã nhiều đêm ngày suy nghĩ vì sao tôi bị phát hiện. Tôi tập trung tư tưởng, nhìn xét, rọi xoay lại từng điểm, từng khía cạnh, từng sự việc, từ điểm đổ bộ ở Kỳ Phương cho đến khi tới Hà Nội. Những ngày về miền Đức, lúc sang Gia Lâm, tôi không thấy có một điểm nào nghi ngờ để bị định phát hiện. Như vậy, tôi bị định phát hiện chỉ có thể từ nơi linh mục A. Linh mục đang bị công an bí mật theo dõi. Tôi mò đến nên chúng tìm về nhà trọ để xác minh, mà đã xác minh, chân tương tôi loại ra ngay. Thứ hai, từ Paul Lãng ở Paris có thể là y là nhân viên hai mang. Để lấy tiền, y đã cung cấp cho phản gián Hà Nội biết rằng sẽ có một người bí mật xâm nhập Hà Nội, nhưng không biết rõ đích xác ngày tháng cũng như nhiệm vụ. Nếu đúng như vậy, phản gián Hà Nội phải tìm ra là tất nhiên.
nhưng điểm này yếu khả năng hơn điểm trên. Tôi mất bao nhiêu ngày đêm nặng óc suy nghĩ, nhưng vì thiếu cơ sở để nhìn, để xét, cho nên tôi vẫn chưa thể khẳng quyết là do điểm 1 hay điểm 2. Bây giờ lại thêm tấm ảnh của Phan và tôi. Với tấm ảnh trong điều kiện như chiều hôm nay, tôi chưa thể có ý kiến gì, phải đợi những ngày kế tiếp mới sáng tỏ. Qua gần 2 tháng trò chuyện với Tinh Tân, tôi được biết y chỉ có một chấp pháp duy nhất tên là Châu, cũng thuộc phòng 44, phòng ngoại cung chính trị. Vậy mà tôi sao nhiều chấp pháp thế? Trước sau đã 6 người rồi. Mỗi buổi hỏi cung lại thường có từ 2 tới 3 người. Có lẽ tại tôi là một điệp viên có nghiệp vụ được đào tạo huấn luyện với những cơ quan tình báo của một quốc gia, cho nên để khai thác chúng phải mất nhiều tâm sức hơn. Ra trại chung rồi, vụ án của tôi sắp xử. Y ôm các thứ ra tới cửa, quay lại gật đầu chào tôi. Cửa đóng rồi quá. Tôi thấy nhẹ hẳn người. Từ nay một mình dù buồn hơn, nhưng không làm phiền toái ai. Tôi cảm thấy dễ chịu, tự do hơn. Ngày hôm sau nữa, tôi cũng nghe cán bộ vào, bảo cô gái bị cụm phía trái cửa buồng số 7 mang chăn màn quần áo ra trại chung. Cô đó đi được hơn 1 tiếng, rồi cô bị cụm phía phải cũng đi, rất im lặng. Tôi cố lắng nghe để phán đoán, nhưng cũng không hề nghe thấy một âm thanh gì. Như vậy, sự nghi ngờ của tôi, cô phía phải là tù giả, càng chắc đúng hơn nữa. Mặc dầu mỗi người một buồng, họ ra đi, lòng mình thấy cũng mang mang vắng lặng. Buồng số 2 của một người ra trại chung, cùng với hôm Tân đi, có lẽ là người anh họ cùngอยู่phía Tân. Như thế, hiện nay Salim chỉ còn có 4 người. Một ở buồng số 1 bị cụm một chân, một ở buồng số 2 không bị cụm, một ở buồng số 4 là tôi, và một ở buồng số 5 không bị cụm. Sau hôm tôi đi cung được 5 ngày, sáng hôm đó Tên Tư mở 4 cửa buồng cho rửa và đổ bô xong. Tôi đang ngồi bàn móng tay xuống sàn xi măng chờ cơm sáng, bỗng cửa con xoạc mở. Theo cách mở cửa con và khóa cửa lớn, tôi đã biết ngay là người lạ. Tôi nhìn lên, cửa con đóng lại và cửa lớn mở to. Đứng ngay giữa cửa là tên Lê, trung úy phó giám thị, phía sau có tên cán bộ Tư. Nhìn tôi, tên Lê nghiêm trang nói, giọng Bắc: Theo lệnh trên, anh bị cụm 2 chân, vậy hãy nghiêm chỉnh chấp hành. Tôi choáng váng đến lặng người đi. Tôi bị cụm 2 chân. Như thế này chỉ có tê bại rồi chết thôi. Trong khi tên Tư bên ngoài đã rút thúc cùng ra chờ đợi, tôi đờ đẫn người hỏi: Thưa ông, tại sao tôi lại bị cụm 2 chân à? Tên Lê gằn giọng: Đó là lệnh trên, anh hãy cứ chấp hành. Một màu u ám như sụp xuống chung quanh tôi. Tôi hiểu gian khổ cùng khốn đã đọa đầy tâm thân khốn nạn của tôi. Không biết nói năng chi. Tôi nhấc cục và từ từ nhấc chiếc chân còn lại ở ngoài làm vào cục. Tâm tư tôi như đi vào nhà mộ. Đóng chốt cục xong, tên Lê ra tới cửa buồng quay lại: Hãy suy nghĩ kỹ đi, kẻo rồi không sống được. Tiếng cánh cửa buồng đóng mạnh. Tiếng lạch cạch của then sắt cài cửa như cào vào trái tim đang rỉ máu của tôi. Lần này rõ ràng rồi,
chấp pháp cùng tôi, chỉ cho tôi là ngoan cố, không chịu khai báo sự thật. Lần trước chấp pháp còn lấp lửng, chúng tôi không cùng anh, vì lúc đó chúng còn nấp sau cái mặt nạ dân chủ, lấy chính nghĩa phục vụ nhân dân, lấy khoan hồng giáo dục con người sai phạm là chính. Bây giờ chúng hất cái mặt nạ nó ra rồi, hiện nguyên hình là những tên quỷ mồm đầy lanh vuốt với hai bàn tay đầy máu. Cùng hai chân khổ cực nhất là cái cặp đái và ỉa. Đi đại tiện tôi phải cố tập 2 ngày đi một lần, nhưng đi đái dù uống ít nước, ban ngày phải 3-4 tiếng đi một lần, còn ban đêm từ 9 giờ tối đến 6 giờ sáng tôi mới dậy đi. Đó là với điều kiện ngủ, chứ vì đau đớn không ngủ được, một đêm cũng phải đi 2-3 lần. Lúc đi đái, dù có cố gắng bằng cách nào, tôi dung giải cả xa nhà.